Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Ở cuối tập trước, sau khi nhận được tin tức về người cá từ Chu Nhất Tiên, Quỷ Lệ đã lập tức lên đường đến Nam Cương để điều tra sự việc. Thời gian rất nhanh trôi qua, 3 ngày sau, hắn đã dừng chân tại một quả đồi ở Thập Vạn Đại Sơn. Thế nhưng một lát sau, ánh mắt Quỷ Lệ bị thứ gì đó thu hút. Cách đó không xa, một đạo hồng quang hắc sắc đột nhiên xuất hiện giữa đêm đen, dưới ánh sáng chiếu rọi hướng về một ngọn núi ở phía nam rồi hạ xuống. Sau ít phút định thần, Quỷ Lệ quyết định đuổi theo chủ nhân của đạo ánh sáng kia. Rất nhanh, thân ảnh kia dừng lại ở phía trước một ngôi miếu cổ. Quỷ Lệ đứng núp ở một bên quan sát, hắn thấy 3 tên ngư quái và một người đàn ông mặc đồ đen che kín mặt ở bên trong cổ miếu. Đám người cá lên tiếng nói gì đó, loại âm thanh này Quỷ Lệ hiển nhiên không thể hiểu nổi. Lời vừa dứt, ở trong góc khuất che chắn tầm nhìn của Quỷ Lệ, bất ngờ có thanh âm vang lên. Tộc trưởng nói rằng, lần này trở về mà không làm được việc gì, lại còn tổn thất người trong bộ tộc, khiến hành tung bị lộ. Tất cả đều là do tin tức của ngươi không chính xác. Đại vương thú thần nghe nói như vậy, dĩ nhiên vô cùng tức giận. Nghe vậy, Hắc Y Nhân đáp, bọn ta ban đầu ước định, rồi sau đó đưa tin về vị trí của Thiên Đế Minh Thạch cho thú thần đại vương. Như bọn ta được biết, viên kỳ thạch kia chính xác ở tại nơi Thiên Đế bảo khố trong Tử Trạch, sao lại đổ lỗi là tin tức của bọn ta không chuẩn, chỉ sợ hay là bản thân bọn ngươi không có đủ năng lực. Một chuỗi những âm thanh quái dị lại phát ra, Quỷ Lệ ẩn thân ở gần đó, mặc dù không hiểu được ý nghĩa, nhưng nghe những âm thanh vội vã liên hồi đó, hiển nhiên cũng biết nhân vật thần bí kia đang vô cùng tức giận. Bên trong cuộc đối thoại của đám người cá cùng Hắc Y Nhân, rốt cuộc chốt lại bằng câu nói, nhanh chóng tìm ra tin tức xem cái bảo thạch đó hiện giờ đã lạc vào tay kẻ nào, bọn họ ngay lập tức sẽ đi lấy về dâng lên thú thần đại vương. Ẩn thân tại gần đó, trong tâm Quỷ Lệ chấn động một cái, là nghe bọn kia nói về sự việc Thiên Đế Minh Thạch, có lẽ nào vật bị tiểu hôi nuốt vào bụng lại là cái kỳ thạch này. Nói xong, đám người cá cũng rời đi, mà lúc này trong cổ miếu lại vang lên tiếng nói, sư thúc, người bớt nóng giận. Lão già cười lạnh đáp, ngươi phải sinh hoạt với bọn chúng 3 năm trời để học cái thứ tiếng kia, chắc là khó chịu lắm. Phía đối diện, thanh âm vang lên đáp, đệ tử chịu hậu ân của sư môn, nhưng tư chất nông cạn, trong lòng đau khổ vì không thể báo đáp hậu ái của cốc chủ cùng chư vị sư thúc. Giờ có cơ hội tốt thế này, đệ tử chỉ sợ không giúp được hết lòng hết sức thôi. Quỷ Lệ tự nhiên nghe thấy hai từ cốc chủ, bỗng thấy lạnh ở trong lòng. Phần hương cốc vẫn luôn được coi là chính nghĩa, lúc này không ngờ cũng có hành động mờ ám như vậy. Quỷ Lệ lặng lẽ quan sát hai người trong đại điện. Trong đêm đen, khóe miệng hắn khẽ nở một nụ cười lạnh lẽo khinh miệt. Đúng lúc này, trong không khí tĩnh lặng, bỗng nhiên xôn xao hẳn lên, vang vọng trong đêm là tiếng bạo động, dường như một cuộc chiến vừa nổ ra. Theo dấu chân hai tên gia hỏa kia đến trận chiến gần đó, Quỷ Lệ nghe thấy một trong hai tên kia lớn tiếng nói, vị cao nhân nào vậy, xin mời ra gặp mặt. Lữ Thuận của phần hương cốc xin thỉnh giáo. Thế nhưng dưới hiện trường tràn ngập mùi máu tanh, không có lấy một tiếng đáp trả. Lữ Thuận trong mắt như có lửa cháy ra lệnh với tên bên cạnh thu thập thi thể tộc trưởng mang về trong cốc, còn mình đi tìm hung thủ. Nháy mắt sau, một thanh âm bất ngờ vang lên, công tử quả nhiên lợi hại, ta chỉ có thể lừa được Lữ Thuận chứ không thể qua mặt được công tử. Quỷ Lệ chậm rãi thu hồi mục quang, không quay đầu cũng không hồi đáp mà hỏi ngược lại, ngươi vì sao lại sát hại đám ngư nhân đó? Nữ nhân vẫn ẩn trong bóng đêm cười nhẹ, đáp, cái ngữ ngư nhân đó không những hại người của công tử, còn hại thuộc hạ của ta. Quỷ Lệ sắc mặt không mảy may đổi, hiển nhiên đối với những lời này căn bản không lấy làm tin, lạnh lùng nói, từ lâu đã nghe Tử Mang Nhận là Cửu Thiên Thần binh, hôm nay do chính tay cô nương thi triển, quả nhiên là quỷ thần khó dò. Nghe đến đây, Kim Bình Nhi rốt cuộc cũng hiện thân, khóe môi vẫn nở nụ cười, nhẹ nhàng nói, công tử người thân mang dị bảo Phệ Huyết Châu với nhiếp hồn hợp thành bất thế kỳ chân, Tử Mang Nhận nho nhỏ của ta, làm sao dám so sánh với ngài được. Quỷ Lệ chuyển chủ đề hỏi, cô nương lần này đến đây chắc cũng là vì điều tra chuyện ngư nhân quái sao? Kim Bình Nhi gật nhẹ đầu, tức thời song mắt lưu chuyển, nói, có điều không tưởng đến việc này lại có liên quan đến phần hương cốc. Quỷ Lệ nhìn nàng, im lặng không nói, nhưng trong lòng càng lúc càng cảnh giác đối với nữ nhân này. Vừa nãy, nàng ta đột nhiên ám sát tộc trưởng của dị tộc ngư nhân, hắn phát hiện đạo hạnh Kim Bình Nhi thực sự rất cao, hình như còn cao hơn cái đêm ở Tử Trạch cùng với hắn và Tần Vô Viêm vây công Ngọc Dương Tử. Đạo pháp lúc đó không thể yếu được, xem ra hôm đó nàng ta hẳn chưa dốc toàn lực. Sau một hồi trầm ngâm, biết Quỷ Lệ định sẽ đến phần hương cốc dò la tin tức, Kim Bình Nhi quyết định đi cùng hắn. Nháy mắt sau, thân ảnh hai người đã biến mất trong màn đêm đen. Đến đây thì cũng hết tập 38 Chu Tiên 3D. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.